tôi cho cái buổi ngày hôm nay ở đây không phải là cái bài hát mang tính cách để Giáng sinh, nhưng mà một bài hát rất là nhân gian mà từ xưa đến nay chưa có ai từng hát, và từ nay cho đến ngày tận thế cũng không có ai có thể hát cái bài này. Bài hát này mang tên là bài ca lạc quần, hay là còn gọi là lạc quần ca, hay là lạc quần cô ca cô lan, nhiều tên là chúng ta gần lạc quần đây chúng ta biết nè. Và còn chú ý nghe, không quay vỗ tay nữa, vỗ tay sau rồi nè. Mới hôm nào qua đâu lạc quần, là quần ai đâu có hay, quần đùi tôi không gió bay, quần theo gió cứ bay về đâu, là quần nhưng không mất quần, là quần nhưng không mất quần, mặc quần trắng đi về quần công, mặc quần đâu đi về quần liêu. Quần binh nói quần vương, quần xanh quần trắng quần vàng, quần nào cũng đúng là quần nhưng không vấn quần. Mặc quần trắng hai bà đi cây, mặc quần gì ông già đi cương, đằng sau một lỗ thằng trắng, lại đây bà vá lại cho, dù có vá nhưng không an toàn, là quần nhưng không mất quần, là quần nhưng không mất quần. Quần hai ông bên tàu bên tây, quần một ông như cờ tàu bay, thời gian dù có đổi thay, thợ may dù có thật hay, dài hai ngang có dày hôn quần, là quần nhưng không. Quần có đây hai chục một cái, quần không đây kêu là gai. Quần tây và váy đều no, sợ gió quân nên chỉ mất quần. Là quần nhưng không mất quần, là quần nhưng không mất quần. Mò tiếng sấm long trời rơi, quần ai đó phơi đồi không cần. Lửa thiêu và khói toàn lan, quần tây bị cháy thành than, vì xe đánh nên ông cháy quần. Quần tây có đến cài thêm cũng, quần ta đó chỉ cần dây rung, cả hai cùng đã đội vai. Quần tây rung cúc thành say, quần dây rút thân tây hai một. Là quần nhưng không mất quần, là quần nhưng không mất quần. Quần ông cố vôi đầu năm lắm, trời thôi gió mưa rào tan tắm. Quần không có cánh mà bay, lượn trên tận chín tầng mây, rồi đứng chân rơi trên mái nhà. Yeah.